Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn quay trở lại với kênh Cooking with Hana Phùng. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm vỏ bánh gói giòn tan. Với cách làm này, cô bác, anh chị và các bạn có thể để qua ngày hôm sau mà vẫn còn giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm phần vỏ bánh thì mình sẽ cho vào son 60ml dầu ăn, 45g bơ lạc. Mình sẽ nấu cho bơ tan và sôi. Mình sẽ rây vào tô 300g bột mì đa dụng. Cho từ từ hỗn hợp bơ vào bột khi còn nóng. Mình sẽ đổ và khuấy đều bằng đũa. Cách làm này chủ yếu tạo độ giòn và hương vị thơm ngon cho vỏ bánh sau khi chiên. Và mình sẽ dùng 2 bàn tay chà nhẹ cho bột tơi ra giống như vụn bánh mì. Lượng nước Hana sử dụng trong công thức này là 110ml nước đá. Mình sẽ thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và khuấy đều. Cho từ từ phần nước này vào bột và dùng tay nhồi đều. Mỗi loại bột đều có độ hút nước khác nhau, nên cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ canh chỉnh lượng nước nha. Mình có thể thêm vào hoặc bớt ra, khoảng 10ml nước là được. Khối bột sau khi nhồi xong thì sẽ mềm dẻo, không khô hoặc là không bị nhão. Mình sẽ bọc kín và để khối bột nghỉ ít nhất là khoảng 30 phút. Phần vỏ đã chuẩn bị xong, bây giờ mình sẽ làm phần nhân. Hana đun nóng 2 muỗng canh dầu, sau đó cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng canh tỏi băm. Mình sẽ phi thơm hành và tỏi. Sau đó mình sẽ cho nấm mèo vào xào khoảng 2 phút. Phần nấm mèo này Hana lấy 10g nấm mèo khô ngâm mềm và mình sẽ cắt nhỏ. Sau 2 phút thì mình sẽ cho 100g cà rốt vào. Mình cũng đảo đều và nấu cho tới khi cà rốt trong và chín. Thì mình cho vào 100g hành tây thái hạt lựu. ,200g thịt xay, 100g tôm băm nhỏ, gia vị nêm vào thì gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường cát, 2/3 muỗng canh dầu hào. Mình sẽ đảo đều nhân khoảng 1 phút. Mình chỉ xào sơ, không cần phải xào chín. Sau 1 phút thì mình sẽ tắt bếp, thêm vào một ít tiêu xay, một ít hành lá. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Sau đó mình sẽ cho ra ngoài tô và để cho thật nguội trước khi gói bánh.
Sau khi nhân nguội thì mình sẽ chia bột khoảng 40g trên một viên. Mình dùng tay ép cho bột tròn lại và sau đó bọc kín để bột nghỉ thêm 10 phút nữa. Mình bắt đầu tạo hình. Mình sẽ cán bột theo hình bầu dục và dày khoảng 2mm đến 3mm. Cô bác anh chị và các bạn mình đừng làm mỏng hơn hoặc là dày hơn, vỏ bánh sẽ không ngon. Cách làm này chỉ thích hợp cho những người không khéo tay giống như Hana vậy. Mình sẽ múc một muỗng canh đầy nhân cho vào phía trên khoảng giữa miếng bột. Khoảng cách hai bên mép bột thì mình chừa khoảng một ngón tay là được. Mình sẽ gấp mí bột từ phía dưới lên và sau đó dùng hai ngón tay cái ép bột vào nhân theo hình vòng cung. Phần viền xung quanh bột từ ngoài vào nhân mình chừa khoảng 1cm là được. Phần còn dư thì mình sẽ cắt bỏ. Nếu thích, cô bác anh chị và các bạn có thể cho thêm vào nhân trứng luộc hoặc là lòng đỏ trứng muối. Với nhân làm thêm lòng đỏ trứng muối thì Hana thấy ăn ngon nhất. Phần nhân cô bác anh chị và các bạn mình nhớ đừng ép chặt quá hoặc lỏng quá nha. Mình chỉ ép vừa tay thôi. Và mình cũng nhớ dùng tay vừa miết vừa dán hai mép bột cho thật chặt và kín. Phần tạo nếp gấp thì mình sẽ bắt đầu từ ngoài vào trong. Mình vừa gấp mình vừa dùng ngón tay trỏ và ngón tay cái miết cho bột mỏng ra. Cô bác anh chị và các bạn mình để ý chỗ mình miết bột mỏng sẽ có một đầu nhọn ra. Mình cứ từ từ đẩy phần đầu nhọn đó vào là sẽ đều và đẹp. Mình tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết. Để chiên bánh thì khi dầu bắt đầu sôi tim thì mình sẽ thả từ từ bánh vào. Mình sẽ chiên bánh ở lửa vừa và nhỏ. Nhớ dùng đũa trở để cho bánh dang đều. Khi bánh vàng thì cô bác anh chị và các bạn mình sẽ tăng lửa lớn và chiên thêm 30 giây trước khi lấy ra. Việc làm này giúp vỏ bánh giòn hơn sau khi để nguội. Phần bánh này cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng theo khẩu vị miền Bắc là mình sẽ ăn kèm với rau sống và nước mắm. Còn Hana người miền Nam nên Hana thích ăn không hoặc là ăn kèm với sốt chấm chua ngọt. Phần sốt thì gồm có 75g tương cà, 60ml nước khóm, 50g đường cát, 50ml nước và 19g giấm trắng. Sau đó mình sẽ khuấy đều. Muốn có màu đỏ đẹp hơn thì mình sẽ cho vào 2 giọt màu đỏ. Nếu không thích, cô bác anh chị và các bạn mình có thể bỏ qua nha. Mình sẽ bắt hỗn hợp này lên bếp, nấu cho tới khi hỗn hợp sôi. Khi phần sốt sôi thì mình sẽ lấy 1/3 muỗng canh bột năng, thêm vào 2 muỗng canh nước. Mình sẽ khuấy đều phần hỗn hợp này lên. Mình sẽ cho từ từ phần hỗn hợp bột vào sốt. Mình vừa cho vừa khuấy đều.
cho tới khi độ sệt mà mình muốn thì mình sẽ ngưng lại. Nấu thêm khoảng 1 phút nữa thì mình tắt bếp. Bánh sau khi để nguội thì phần vỏ bánh rất là giòn, phần nhân thì thơm ngon, ăn kèm với phần trứng muối béo béo sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một món ăn rất là lạ miệng vào dịp cuối tuần. Bánh nếu ăn không hết thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ bỏ vào hộp đậy kín lại, bỏ vô tủ lạnh, qua ngày hôm sau vẫn còn giòn. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.